Để giành được 300 triệu tiền thưởng, tôi đã tham gia một trò chơi con mực. Phía trên đỉnh đầu của mỗi người chơi. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Hiển thị một điều cấm kỵ tuyệt đối không thể xáo phạm. Nếu xáo phạm sẽ lập tức chết. Khi tôi mở mắt, bên tai vang lên tiếng mơ hồ và lộn xộn. Trước mắt là một căn nhà sắt tối đen. Hàng chục người chơi khác nhau chen chúc trong đó. Trên đầu mỗi người đều có bảng đèn nhấp nháy. Viết một chữ đơn giản, trên đầu có người viết chữ khóc, có người viết chữ cười, còn có người viết chữ chạy. Tôi có thể cảm nhận được trên đỉnh đầu của mình dường như cũng bị một sợi dây siết chặt, treo một bảng đen giống nhau. Chỉ tiếc là do vấn đề góc độ, tôi không thể nhìn thấy những gì được viết trên đó. Đây là đâu vậy? Môi trường và những khuôn mặt xa lạ khiến tôi thất thần, đầu óc đau nhức. Giống như ai đó đang khuấy đảo bộ não của tôi. Nửa phút trôi qua, nhưng ký ức mơ hồ mới dần trở lại. Cuối cùng tôi cũng nhớ ra bản thân tự mình đăng ký tham gia trò chơi tử thần. Dưới sức hút của 300 triệu tiền thưởng, hàng chục người chơi bị cuốn vào vụ cá cược này. Và tiền cược là cuộc sống của chúng tôi. Kẻ tuyệt vọng như tôi gần như chẳng hề do dự, đã ký hợp đồng đó ngay tại chỗ. Tôi nghĩ sẽ có vài ngày để chuẩn bị. Ít nhất có thể viết một bức thư tuyệt mệnh để nói lời tạm biệt với người thân. Tại thời điểm ký tên, mắt tối sầm, hoàn toàn mất đi ý thức. Khi tôi tỉnh dậy, đã ở trong căn phòng hẹp và đông đúc này rồi. Xoa xoa huyệt thái dương đau nhức, tôi miễn cưỡng đứng dậy, đang chỉ muốn quan sát môi trường xung quanh. Một tiếng còi chói tai vang lên từ mọi hướng. Người chơi chú ý quy tắc trò chơi. 1. Người chơi treo một điều cấm kỵ trên đầu. Kẻ phạm tội chết ngay lập tức. 2. Cấm tiết lộ điều cấm kỵ cho người khác. 3. Cấm rời khỏi khu vực trò chơi mà không được phép. 4. Trò chơi có 4 cấp độ, phải thông qua tất cả và nói đúng những điều cấm kỵ của bạn mới đến nhận phần thưởng và rời khỏi. Vòng đầu tiên, trò chơi cầu ác mộng sẽ bắt đầu sau 10 giây nữa. Khi tiếng còi kết thúc, có một tiếng cười nhẹ đầy ác ý truyền đến, khiến tôi lạnh sống lưng. Lúc đầu tôi nghĩ đây chỉ là một trò chơi giống trò chơi con mực, nhưng tôi nhanh chóng phát hiện mối đe dọa tử vong thực sự từ một quy tắc bổ sung. Vi phạm điều cấm kỵ, chết ngay. Và điều đáng sợ hơn là chúng ta đều không biết lệnh cấm trên đầu mình là gì. Những bảng đèn hơi sáng đó như một lưỡi dao sắc bén treo trên đầu mỗi người, có thể rơi bất cứ lúc nào. Đoán ra điều cấm kỵ của mình trở thành mấu chốt để mọi người qua ải, nhưng không có thời gian để suy đoán hay suy luận, bởi vì 10 giây đếm ngược sắp kết thúc. Cổng sắt phía trước từ từ dâng lên, cửa ải đầu tiên xuất hiện trước mắt. Tôi thật sự không ngờ, bên ngoài căn phòng bí mật là một vách đá cao ngất, dưới chân là vực thẳm vô tận đầy những dấu vết chết chóc. Vô số con cá sấu tranh giành nhau và mở miệng tâu ngoác, trong mắt là sự khát máu, như thể đang chờ đợi kẻ phạm tội trên vực thẳm. Chỉ có 2 cây cầu gỗ cũ nát lơ lửng trên không trung, kết nối với bờ bên kia, độ dài trăm mét. Gió lạnh gào thét, cây cầu đổ nát, thỉnh thoảng có vụn gỗ rơi xuống, rõ ràng là bị hư hỏng nhiều năm. Liệu nó có thể chịu đựng cân nặng của hàng chục người? Tôi cau mày là suy nghĩ. Ngay lúc này, truyền đến tiếng nói đinh tai nhức óc. Mọi người phải đến bờ bên kia trong 3 phút nữa. Người đến cuối cùng sẽ là thức ăn cho cá sấu. Câu nói này giống như lời nhắc đòi mạng, làm bùng nổ sự căng thẳng của đám đông. Âm thanh vẫn chưa biến mất, đã có rất nhiều người xông sang bờ bên kia, tranh giành cơ hội qua cầu. 3 phút là thoáng qua, không ai muốn ở lại cuối hàng. Dù sao, nếu người phía trước bị mắc kẹt trên cầu, người phía sau nhất định không có đường trốn thoát. Nhưng mà loại này liều mạng chạy này đã chạm vào điều cấm kỵ của một số người. Tôi thấy một số người đang chạy đột nhiên cứng đờ, tay ôm đầu, mặt trắng bệch, run rẩy dữ dội, tĩnh mạch nổ tung, ngũ quan mèo mó. Sau đó trong lúc mũi khoan trên đỉnh đầu, khoan rỗng đầu họ, mất mạng. Bảng đèn vẫn còn rải rác trên mặt đất, trên đó có ghi điều cấm kỵ của người chết. Nắm tay, cắn răng, nhìn cảnh tượng thảm khốc trước mắt, tốc độ vốn không nhanh lại chậm đi, tim đập mạnh, như thể muốn phá vỡ ngực bất cứ lúc nào. Trò chơi chỉ mới bắt đầu mà đã có mấy người chết rồi. Còn tôi, điều cấm kỵ trên đầu tôi là gì? Lau sạch mồ hôi lạnh trên trán, tôi thử tiến tới mặt nước trong vực thẳm, hy vọng dùng hình ảnh phản chiếu để nhìn rõ điều cấm kỵ của mình. Tuy nhiên, nước đục không phản chiếu gì cả. Trong tuyệt vọng, tôi chỉ có thể đi theo phía sau đám đông, nhìn vào cây cầu gỗ lắc lư. Cũng may, mong muốn sống sót của mỗi người đều vô cùng mạnh mẽ. Ngay cả khi tôi ở cuối hàng, cũng không gặp quá nhiều trở ngại. Hai tay nắm chặt dây thừng hai bên, bước chân không ngừng, nhưng nhịp tim lại đập nhanh như tiếng trống. Cây cầu dưới chân kéo kẹt, như thể nó có thể vỡ bất cứ lúc nào. Dưới cầu những con cá sấu đang há miệng, nhìn lên trên như hổ dính mồi. Nếu không phải vậy, tôi có thể đi nhanh hơn. Chỉ trong nửa phút, người phía trước đã đến 40, 50 mét rồi. Miễn là không có ngoài ý muốn, mọi người dường như có thể trong vòng 3 phút đến bờ bên kia. Khi tôi hơi mất cảnh giác, phía trước đột nhiên truyền đến một tiếng hét chói tai, phá vỡ không gian im lặng. Tầm nhìn bị đám đông phía trước chặn lại, không thể nhìn rõ chuyện gì đã xảy ra. Chỉ nghe thấy một tiếng rơi xuống nước, sau đó bầy cá sấu điên cuồng cắn xé. Mặt nước lập tức bị nhuộm thành màu đỏ máu đục. Loại cảnh chết mất xác khiến người khác ớn lạnh. Phía trước có chuyện gì vậy? Trong đám người có người nghi hoặc hỏi. Vài giây sau, một giọng nói run rẩy đáp lại. Tấm ván bị hỏng rồi. Một cây cầu khác song song lại có người rơi xuống nước. Lần này, tôi thậm chí còn nghe thấy tiếng ván vỡ. Trong nháy mắt, mọi người trên cầu như rơi vào hầm băng. Điều lo lắng nhất vẫn xảy ra. Dưới chân những tấm ván mục nát này
Đơn giản là không thể chịu được nhiều người dẫm đạp như vậy. Dường như mỗi bước đi đều là đang đòi có nguy cơ sụp đổ bất cứ lúc nào. Thảm kịch ngã cầu gây hoảng loạn, nhiều người dừng lại không đi. Tình thế tiền thoái lưỡng nan. Ban đầu đội ngũ khá suôn sẻ, lập tức rơi vào sự hỗn loạn bởi vì đối thoại với nhau tăng lên. Nhiều người đã xáo phạm điều cấm kỵ, đau đớn quằn quại trên cầu, trở thành thức ăn của cá sấu. Cầu gỗ lắc mạnh, chúng tôi cảm thấy rõ ràng tấm ván dưới chân đã gần đến giới hạn, có thể vỡ bất cứ lúc nào. Sự bế tắc căng thẳng kéo dài hơn 10 giây. Sự áp bức thời gian khiến những người dẫn đầu phía trước thúc giục lẫn nhau tiến lên. Nhưng lần này, mọi người đều hết sức cẩn thận. Họ nắm lấy sợi dây, thử tiến về phía trước. Mặc dù vậy, tiếng kêu thảm thiết vẫn cứ lần lượt vang vọng bên tai. Cho đến 2 phút sau, cuối cùng cũng có người bước lên mặt đất bên kia. Sự xuất hiện của người thành công đầu tiên như thể hiện lên một tia hy vọng vào mọi người. Thấy có người đến nơi an toàn, những người còn lại không còn do dự nữa. Theo bước chân của người cũ, cẩn thận bước qua tấm ván gỗ, dần dần lên bờ bên kia. Nhìn phía trước cầu thiếu vài miếng gỗ, tôi không thể không tăng tốc độ. Nhưng ngay khi sắp đến đích, một tấm gỗ đã được chứng minh là chắc chắn lúc trước đột nhiên xuất hiện vết nứt. Tim tôi siết chặt, đang muốn đi nhanh. Tấm gỗ vỡ nát, chân trống rỗng, tôi mất thăng bằng ngay lập tức, lắc lư trên không, gió lạnh thấu xương. Cá sấu ở bên dưới, lúc này chỉ có một tay nắm dây thừng bên cầu treo giữa không trung, đau không chịu nổi. Tôi giữ không lâu được không nữa. Có ai giúp đỡ, gần như chắc chắn sẽ chết. Khi tuyệt vọng, có một bóng người đến gần, cúi người xuống. Đó là một khuôn mặt tròn nhân hậu, râu tán loạn, rõ ràng là một người đàn ông trung niên đầy thăng trầm. Sau khi cau mày suy nghĩ một lúc rồi nói, cháu để bác tìm cái gì đó kéo cháu lên. Tôi lập tức bùng lên một tia hy vọng, tay nắm chặt hơn. Một vài giọt máu chảy ra từ sợi dây. May mà trung niên đại ca động tác nhanh, tìm một tấm ván từ phía sau, bẻ ra một cái thanh gỗ đưa đến trước mặt tôi. Tôi cắn răng nắm lấy thanh gỗ, dựa vào sức mạnh của ông chú leo lên cầu. Chật vật không chịu nổi, nhưng đã đến đích vào phút cuối. Bên tai vang lên tiếng loa, đã công bố tình hình cửa ải. Cấp độ đầu tiên 38 người thông qua, tổng số người chơi vốn là 80, một nửa. Những người chơi trở lên không thể vượt qua cấp độ này. Nghĩ đến sự trợ giúp của ông chú, tôi cúi đầu cảm ơn chú đã cứu tôi một mạng. Khi ngẩng đầu lên tôi nhìn thấy hàng chữ trên đỉnh đầu ông chú, ngay lập tức mắt mở to. Điều cấm kỵ trên đầu ông chú chỉ có 2 chữ. Nói cách khác, một khi ông chú nói tôi sẽ xáo phạm điều cấm kỵ và chết ngay tại chỗ. Mà chữ tôi này gần như không thể tránh khỏi trong lời nói của con người. Nhận ra điều đó, tôi hối hận, vội vàng chạy qua, cố gắng che miệng ông chú để tránh ông chú nói chuyện, lại bị ông chú dễ dàng né tránh. Vẫn chưa đợi tôi hành động lần nữa, ông chú nhàn nhạt mở miệng, chỉ là giúp đỡ khi khó khăn thôi. Đừng khách sáo như vậy, gọi tôi là anh Trần là được rồi. Nghe xong tôi sửng sốt, nhớ lại những gì ông ấy đã nói khi cứu tôi, mới phát hiện ra ông ấy luôn dùng từ im. Tôi nhẹ nhõm, anh Trần thấy tôi có biểu cảm lạ, nhăn mày nói từ im quen rồi, có phải nghe không hiểu lắm không? Tôi vội vàng lắc đầu, không khó nghe, không cần sửa. Tôi tên là Trần Tiểu Bối. Ban tổ chức đưa chúng tôi đến địa điểm thứ 2. Trên quảng trường là 10 vách ngăn trong suốt. Trên cửa kính của ngăn là những con số từ 0 đến 9. Trên trần nhà treo vô số lưỡi dao sắc bén, làm người ta rùng mình. Anh Đông hỏi đây là làm gì thế? Muốn xử tử chúng ta sao? Chưa đợi tôi đoán, đèn led trên đỉnh quảng trường, trên màn hình xuất hiện phông chữ màu máu. Cửa ải thứ 2, đao quang kiếm ảnh, 10 phòng, mỗi phòng đều dao không có vỏ. Chạm vào là chết. Mọi người theo thứ tự xếp hàng lần lượt lúc trước. Sau khi chờ lệnh xuất hiện trên màn hình, lần lượt đưa ra lựa chọn vào một trong các phòng. Sau khi chọn xong phòng, lưỡi dao sẽ rơi xuống trong 9 phòng. Chỉ có một phòng an toàn. Chú ý đến sự an toàn của từng vòng. Phòng sẽ được bố trí trước khi lệnh được ban hành và khóa lại, sẽ không âm thầm thao túng sinh tử. Người sống sót mới có thể vào ai tiếp theo. Lệnh tiếp theo sẽ được gửi đi sau 1 phút nữa. Mọi người chuẩn bị đi. Sau khi màn hình tắt, anh Trần có chút bối rối. Làm sao tôi không hiểu được quy tắc này? Tôi cười khổ nói, nghĩa là 10 phòng chỉ có một phòng an toàn. Bạn phải chọn một cái để vào. Chọn đúng thì sống, chọn nhầm thì chết. Anh Trần cười nói, thì ra là vậy. Cô nói thế là tôi hiểu rồi. Tôi nhìn một vòng, nhìn vào vị trí của chúng tôi. May mắn là chúng tôi đang ở cuối hàng. Tôi là thứ 3 đếm ngược, anh Trần là thứ 4 đếm ngược. Như vậy, chúng ta có thể quan sát lựa chọn và kết quả của người khác trước, rồi đưa ra quyết định. 1 phút đã trôi qua, lệnh đầu tiên xuất hiện trên màn hình. Người chơi đầu tiên hãy đưa ra lựa chọn. Thanh niên tóc hối qua đứng đầu hàng, quyết định nhanh chóng, hầu như không do dự, đi về phía phòng số 6. Sau khi vào, trên màn hình xuất hiện dòng chữ chọn xong. Căn phòng bị khóa hoàn toàn. Chúng tôi nín thở để đoán kết quả của anh ấy. Anh ta sẽ sống sót hay là bị lưỡi dao chém thành từng mảnh? Sau 3 giây vô số dao rơi xuống, màu máu văng ra toàn bộ phòng số 6. Thanh niên hối qua còn không kịp phản ứng, đã biến thành từng mảnh. Căn phòng duy nhất không có lưỡi dao là phòng số 0. Anh Trần khi đi tới phía trước quay đầu lại hỏi đến tôi, cô có phát hiện gì mới không? Tôi vắt óc suy nghĩ mà vẫn không có manh mối, chỉ có thể lắc đầu xin lỗi anh Trần. Anh Trần nói, không sao, con số may mắn của tôi là 9, tôi chọn số 9, cô mau chóng chọn số của mình đi. Nói xong tôi nhìn anh Trần đi về phòng số 9, trong lòng căng thẳng rồi dám nắm góc áo. Ngay khi ông chủ đến gần phòng số 9,
Một manh mối chợt lóe lên trong đầu tôi. Sau một phép tính đơn giản, nhanh chóng gọi ông chú lại. Anh Trần, chọn số 2. Anh Trần quay đầu lại rõ ràng là bị giật mình. May mà anh ấy tin tưởng tôi, không hỏi nhiều, lập tức đổi sang chạy về phòng số 2. Cửa tự động tắt, chọn xong. Tôi lo lắng nhìn chằm chằm vào anh Trần trong phòng kính, yên lặng cầu nguyện suy đoán của mình là đúng. Vài giây sau, lưỡi dao rơi xuống. Ngoại trừ phòng số 2 của anh Trần, các phòng khác đều đầy máu. Anh Trần từ trong phòng đi ra, sắc mặt nhợt nhạt, quá kích thích, suýt nữa dọa chết tôi. Làm sao cô biết số 2 an toàn? Lát nữa sẽ giải thích. Giờ đến lượt tôi rồi. Lệnh tiếp theo nhanh chóng xuất hiện. 3 người chơi cuối cùng mới đưa ra lựa chọn. Tôi không ngần ngại bước vào phòng số 9. 2 người chơi cuối cùng thấy anh Trần an toàn không sao, gần như không chút do dự chọn số 9. 3 người chen chúc trong một căn phòng nhỏ, khóa cửa đóng lại. Tôi nhắm chặt mắt lại, mặc dù trong lòng tin chắc số 9 là đúng, nhưng tôi vẫn không dám xem kết quả cho đến khi tiếng loa quen thuộc vang lên. Cuối cùng tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Chúc mừng các bạn đã vượt qua vòng 2. Hiện đang sống sót 8 người. Trên đường đến cấp độ tiếp theo, anh Trần gãi đầu quay lại hỏi tôi mất rất nhiều thời gian để làm rõ quy luật của cấp độ thứ 2. Trên thực tế, cấp độ này thoạt nhìn có chút phức tạp, nhưng câu trả lời rất đơn giản, miễn là bạn hiểu, hầu như không có khó khăn. Mỗi số an toàn, tất cả đều liên quan đến hướng dẫn trên màn hình LED, tùy thuộc vào số chữ số của tổng số nét của lệnh. Ví dụ như vòng 1, hướng dẫn lại yêu cầu người chơi đầu tiên đưa ra lựa chọn. Số nét là 80 nên chọn 0. Vòng thứ 2 là 16 người chơi lựa chọn. Số nét là 83, cho nên chọn 3 khi đến lượt anh Trần. Hướng dẫn lại yêu cầu người chơi tiếp theo đưa ra lựa chọn. Số chữ là 72, nên chọn 2. Chỉ cần tính toán số lượng nét chữ của lệnh, sẽ có thể chọn phòng an toàn. Đây là logic cơ bản của đao quang kiếm ảnh. Sau khi nghe lời giải thích của tôi, anh Trần cảm thán. Ông ấy nhận ra rằng đọc sách thực sự có thể thay đổi số phận. Trước đây chỉ đơn giản là cứu Bây giờ cấp độ tiếp theo đến lượt ông chú được giúp. Nhìn anh Trần nghiêm túc tổng kết chân lý, trong khi tôi cười phụ họa, bắt đầu nghĩ về một vấn đề quan trọng. Điều cấm kỵ của tôi là gì? Đầu tiên, bạn có thể loại bỏ các hành 6 cấm kỵ phổ biến. Chạy, la hét cũng được. Tôi đã từng làm những động tác này. Anh Trần cũng không cố ngăn cản tôi, chứng tỏ điều cấm kỵ của tôi có thể là một điều. Hành 6 không dễ thực hiện, cái này có tốt có xấu. Lợi ích là tôi không cần phải lo lắng quá nhiều trong suốt trò chơi, cũng sẽ không gặp phải nguy hiểm đột ngột. Nhược điểm là đến giai đoạn cuối cùng, cần chỉ ra rõ ràng điều cấm kỵ của bản thân. Loại điều cấm kỵ này rõ ràng là khó đoán nhất. Điều cấm kỵ của ông chú dường như được thiết kế riêng vậy. Mặc dù ông ấy cố gắng bắt chước tiếng phổ thông, nhưng giọng vẫn rất khó nghe, và ông ấy luôn thay thế tôi bằng im. Điều cấm kỵ đã trở thành sự nhận thức của anh ta. Vấn đề duy nhất là nếu đầu óc của ông chú không thể xoay chuyển, không dễ đoán được nội dung cấm kỵ, tôi phải tìm cách. Trong trường hợp không chủ động nhắc nhở, cho anh Trần biết điều cấm kỵ của ông chú, đây cũng là một thách thức không nhỏ. Nghĩ đến đây, tôi không thể không thở dài. Đúng là trò chơi chết chóc, khắp nơi đều là cạm bẫy và khó khăn. Sau một hành trình ngắn, chúng ta đã đến được cấp độ thứ 3. Cách bố trí của cấp độ này đơn giản hơn nhiều so với 2 cấp độ trước. Chỉ có 2 cánh cửa ở cuối hành lang hẹp. Hình dạng và kích thước gần như giống hệt nhau. Sự khác biệt duy nhất là màu sắc. Một cánh cửa màu đỏ, một cánh cửa màu tím. Mặc dù mọi người chỉ nhìn thấy 2 cánh cửa thông thường, nhưng đây thực sự là một mê cung cỡ lớn. Đằng sau mỗi cánh cửa có thể có thêm 2 cánh cửa nữa. Một cánh cửa có thể tiếp tục lựa chọn cho đến khi tìm được điểm kết thúc. Cánh cửa còn lại là đường cụt. Xin lưu ý rằng ở đây bạn chỉ có thể chọn tiến về phía trước, không có đường quay lại. Bởi vì Exit Sunfield đã đến rồi. Nghe xong câu cuối cùng, tôi không thể không nhìn lại đằng sau. Có thể nhìn thấy ở phía xa, một dòng nước đang từ từ trôi về phía chúng tôi. Mặc dù tốc độ không nhanh, nhưng sức uy hiếp thật đáng sợ. Chạm vào bất kỳ vật thể nào trên đường đi sẽ phát ra âm thanh xèo xèo, bị ăn mòn nhanh chóng. Exit Sunfield đã chiếm 1/3 hành lang. Rõ ràng là nếu chúng ta chạm vào những chất lỏng này, ta sẽ sớm bị ăn mòn bởi Exit Sunfield mạnh. Ngay cả xương cũng không còn. Chúng ta phải đưa ra lựa chọn đúng đắn càng sớm càng tốt, nếu không nhất định sẽ chết. Phải làm gì với cấp độ này đây? Anh Trần vẻ mặt bối rối, đưa ánh mắt giúp đỡ về phía tôi. Có kinh nghiệm của cấp độ trước, ông chú đã coi tôi là đảm nhiệm trí tuệ trong nhóm. Nhưng khi đối mặt với cảnh tượng như thế này, tôi cũng có chút không biết làm thế nào. Cánh cửa màu đỏ và màu tím, một sống một chết. Nên chọn cái nào? Cái này ai có thể nhìn ra? 2 cánh cửa hầu như không có sự khác biệt về chất liệu và hình dạng. Ngay cả đường vân cũng không thể phân biệt được. Có thể giống như lần trước. Cho thêm thời gian và trường hợp, có lẽ tôi có thể tìm ra quy luật. Nhưng bây giờ Exit Sunfield đang ở phía sau. Tôi thực sự không thể bình tĩnh và nghiêm túc để nghĩ. Cuối cùng tôi bất đắc dĩ giơ tay. Tôi cũng không nhìn ra. Ban đầu có mấy người chơi đang đợi sự lựa chọn của tôi, nhưng thấy tôi phản ứng như vậy cuối cùng đều lắc đầu. Người dẫn đầu trong số họ chạy về phía cánh cửa màu tím. Chỉ có vòng trước tôi thành công cứu 2 người chơi cuối cùng. Họ vẫn đứng vững bên cạnh chúng tôi, bày ra tư thế theo cùng. Nhìn thấy Exit Sunfield ngày càng gần chúng tôi, anh Trần giật một cái nút từ trên quần áo. Chuyện liên quan đến sự sống chết của 4 người, chúng ta không thể do dự nữa. Dùng cách ném đồng xu đi. Mặt trước chọn đỏ, mặt sau chọn tím nhá. Nhìn vào Exit Sunfield đang đến gần, anh Trần ném nút lên không trung. 4 người chúng tôi khẩn trương quan sát nó chậm rãi rơi xuống đất. Cuối cùng nút mặt trước hướng lên trên. Hầu như không do dự, chúng tôi lập tức xông vào cánh cửa màu đỏ. Qua một hành lang dài, cuối hành lang lại xuất hiện 2 cánh cửa, màu xanh lá cây và màu hồng. Lần này không phải là ngõ cụt, có nghĩa là vòng lựa chọn đầu tiên của chúng tôi đúng rồi. Exit Sunfield phía sau đã nuốt chửng cánh cửa màu tím. Những người chọn cánh cửa đó không trốn thoát được, chờ đợi họ là cái chết. Tiếng khóc cửa bên cạnh thật đáng sợ.
Trong khi chúng tôi cảm thấy may mắn, cũng có chút sợ hãi. Nhìn hai cánh cửa trước mắt, tôi hít một hơi thật sâu. Lần thứ hai nên chọn cánh cửa nào? Anh Trần vốn muốn dùng phương pháp ném tiền xu một lần nữa, nhưng khi ông ấy tháo nút thứ hai ra, hai tay bắt đầu run. Tiếng kêu cứu bên cạnh khiến ông chú cảm thấy áp lực tâm lý lớn. Lương tâm của ông ấy khiến ông không thể chịu đựng được hậu quả của quyết định sai lầm. Cuối cùng chúng tôi đưa mắt nhìn nhau. Tôi phải đề xuất một cách khác. Hãy bình chọn theo màu sắc may mắn đi. Thiểu số tuân theo đa số hoặc tự chọn. Tôi thích màu xanh lá cây. Anh Trần lập tức trả lời. Tôi cũng thích màu xanh lá cây. Hai người ở đây, một người là thiếu nữ tóc dài, một là một cậu bé rất nhỏ. Bởi vì họ đã cảm ơn tôi ở vòng trước, tôi biết tên họ. Thiếu nữ tên là Lạc Diệp, họ Thị hiếm gặp. Cô ấy im lặng. Điều cấm kỵ trên đỉnh đầu là cởi giày. Mặc dù mới 19 tuổi, nhưng cô ấy đã làm việc được vài năm. Có lẽ là nguyên nhân của cái tên. Cô ấy không ngần ngại chọn màu xanh lá cây. Cậu bé tên là Hứa Thiên Thiên. Điều cấm kỵ là cắn ngón tay. May mắn thay, cậu bé đã qua tuổi đó. Cậu bé nói cậu vừa mới lên lớp 2 tiểu học. Tôi rất khó hiểu tại sao nhỏ như vậy sẽ tham gia trò chơi tử thần như vậy. Rõ ràng cậu không rõ khái niệm 300 triệu là gì, nhưng nếu cậu không chủ động đề cập, tôi cũng không tiện hỏi. Hứa Thiên Thiên rõ ràng không có ý kiến. Nghĩa là chúng ta đi đâu thì cậu đi theo. 3 phiếu xanh và 1 phiếu trắng. Anh Trần miết cầm mở ra cánh cửa màu xanh lá cây. Nếu như vậy thì cứ tiếp tục đi thôi. Sau khi hít một hơi thật sâu, chúng tôi đi qua cánh cửa màu xanh lá cây, vào hành lang dài tiếp theo. Cuối cùng lại xuất hiện hai cánh cửa màu lam và màu cam. Tin tốt là chúng tôi còn sống. Tin xấu là chúng tôi lại phải lựa chọn. Tệ hơn nữa là chúng tôi không biết phía trước còn bao nhiêu lựa chọn thứ nhất, thứ hai như vậy. Chờ đợi chúng tôi là Excision Physics đang đến gần phía sau. Mặc dù tốc độ dòng chảy không nhanh, nhưng luôn theo sát phía sau, không cho chúng tôi cơ hội thở. Quy tắc hiển thị kích thước của mê cung này có thể vượt quá trí tưởng tượng của chúng ta. Có thể phải trải qua 20 hoặc 30 lựa chọn nữa để đến đích. 20 lần liên tiếp, xác suất của cả đội gần như không đáng kể. Nhìn cánh cửa vô tận trước mặt, anh Trần đã bắt đầu lo lắng. Nắm mấy lọn tóc ít ỏi của ông ấy, anh Trần lo lắng nói: vậy thực sự không biết phải làm sao nữa, phải mất bao nhiêu lần để kết thúc. Không cho một con số chính xác nhìn gì phía cả. Sau Excision Physics càng ngày càng thật đến sự gần. Không dám chậm trễ gì. Chúng ta phải đề xuất một lần nữa, nếu không chúng ta sẽ bỏ phiếu một lần nữa. Lạc Diệp bỗng ngẩng đầu lên, ánh sáng trong mắt xẹt qua. Tôi có một ý tưởng không biết có chuẩn hay không. Mọi người nín thở nhìn về phía Diệp Lạc. Cô ấy rõ ràng là hơi căng thẳng, nói lắp một vài lần mới cuối cùng nói ra suy nghĩ của mình. Vừa nhớ lại một chút, mỗi câu trả lời dường như đều có điểm chung. Câu trả lời đúng lần đầu tiên là màu đỏ, lần thứ hai là màu xanh lá cây, và lần này xuất hiện màu lam. Tôi nhớ hồi tiểu học, giáo viên mỹ thuật từng nói một thuật ngữ quang học, gọi đó là 3 màu đỏ, lục, lam. Những màu cơ bản này có thể kết hợp thành các màu khác. Tôi đoán, có lẽ chúng ta cần chọn một màu trong 3 màu này. Và cánh cửa dẫn đến ngõ cụt là màu kết hợp. Nghe hết lời giải thích của cô ấy, tôi cau mày. Mặc dù điều này nghe có vẻ hơi, nhưng thực sự là hiện tại cách duy nhất để kết nối câu trả lời. Lạc Diệp nói xong rơi vào im lặng, có vẻ không tự tin về dự đoán của mình. Nhưng tôi cân nhắc hồi lâu, tôi nghĩ đây là lời giải thích hợp lý nhất. Vì vậy quyết định chọn cửa màu lam. Mọi người theo tôi qua hành lang. Lần thứ tư là chọn màu xanh lá cây và màu đen. Nhìn thấy hai lựa chọn này, một tia phấn khích dâng lên trong lòng tôi. Bởi vì màu xanh lá cây lại xuất hiện. Đây chính xác là một trong 3 màu cơ bản mà Lạc Diệp đề cập. Cảnh tượng này chắc chắn đã chứng minh lý thuyết của Lạc Diệp có lẽ là đúng. Tôi thở phào nhẹ nhõm, quay đầu nhìn Lạc Diệp. Trong mắt cô cũng tràn đầy vẻ mặt kích động. Tôi đã đúng. Tiếp theo đối mặt với một cánh cửa sắt, chúng tôi không còn do dự. Sau khi xác nhận câu trả lời, mọi người dứt khoát đẩy cửa ra tiếp tục đi tiếp. Chắc chắn sâu trong hành lang sẽ luôn xuất hiện một cánh cửa có một màu trong 3 màu và một cánh cửa màu kết hợp. Chúng tôi đã đi qua 50 cánh cửa, cuối cùng đã đến cuối cấp độ 3. Chúng tôi quay đầu nhìn lại, không thể tưởng tượng được mê cung này lớn đến cỡ nào. Chúc mừng mọi người đã vượt qua vòng 3. Hiện đang sống sót 4 người. Bởi vì chúng tôi qua ải rất thuận lợi, tốc độ vượt xa mong đợi của ban tổ chức. Trước khi chúng tôi đi đến cấp độ cuối cùng, được nghỉ ngơi tận nửa giờ. Anh Trần tùy ý nằm trên mặt đất nghỉ ngơi. Nhìn thấy ông ấy như thế này, 3 người chúng tôi cũng lần lượt nằm ra đất. Vượt qua 3 cấp độ tử thần liên tiếp, hàng chục người đổ máu, khiến thần kinh của tôi từ căng thẳng cuối cùng cũng được thư giãn trong chốc lát. Giữa mơ hồ, tiếng anh Trần vang lên, em gái vừa nãy cảm ơn cô nhiều, đã cứu mạng cả 3 chúng tôi. Lạc Diệp hơi ngượng ngùng đáp lại, các người đã cứu tôi trong lần thứ 2. Chúng ta đã cùng nhau trải qua hoạn nạn. 4 chúng ta có thể nói là bạn sinh tử rồi. Anh Trần cười nói chuyện, nói sắp đến cấp độ cuối cùng rồi. Hay là mọi người kể ra, tại sao lại tham gia trò chơi tử thần này? Cuối cùng ai sẽ sống sót ra ngoài, giúp người khác thực hiện nguyện vọng? Mọi người dường như rơi vào ký ức. Im lặng rất lâu, nhìn thấy cảnh tượng có hơi khó xử. Anh Trần nói lý do của mình trước. Anh Trần là vì muốn chuộc thân cho một cô gái bán thân. Lạc Diệp là một đứa trẻ mồ côi. Nhìn cô nhi viện cũ của mình chuẩn bị phá hủy. Tôi muốn nhận được tiền thưởng để mua lại trại trẻ mồ côi. Hứa Thiên Thiên vì muốn đi công viên giải trí, nhưng gia đình nghèo, cho nên cha cậu mỗi ngày uống rượu đánh mẹ cậu. Cậu âm thầm đăng ký, muốn đưa tiền thưởng cho bố mình, để bố không đánh mẹ nữa. Chúng tôi đều để lại địa chỉ và điện thoại với nhau. Nếu ai có thể ra ngoài, giúp những người chưa ra ngoài hoàn thành tâm nguyện cho đến hết 30 phút. Ban tổ chức thúc giục chúng tôi hướng tới sân chơi cuối cùng. Khi bắt đầu bàn trò chơi trên biển lửa, các bạn cần vào một căn phòng trong suốt. Bên dưới sàn nhà trong suốt là ngọn lửa đang cháy.
Sau khi vào phòng, vui lòng chọn một tấm sàn để đứng. Và sau khi trò chơi bắt đầu, không được rời khỏi sàn của mình. Theo thời gian, sàn nhà sẽ rơi từng mảnh một, cho đến khi chỉ còn lại 4 mảnh. Sàn nhà rơi hoàn toàn ngẫu nhiên. Đây là bài kiểm tra may mắn tuyệt đối. Thông qua cửa ải này sẽ nhận được 300 triệu tiền thưởng.